Đầu tiên Trà Thìn xin gửi lời cảm ơn rất là nhiều đến các người anh, người khách hàng của em, cũng là những người bạn rất là thân, đã dành thời gian và cái địa điểm khá là xa từ Sài Gòn và tỉnh chúng ta đã có mặt vào cái buổi mừng 8 năm ngày hôm nay. Rất là cảm ơn các anh rất là nhiều. Rồi, anh đồng giá mấy chục cái? 60 cái. Xuất sắc, được biết hơn nữa không? Một tràng vỗ tay thật lớn ạ. Quá đẹp.